Hello, Ông Dev đây. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Trong phần này mình sẽ nói về command design pattern. Cái định nghĩa của thằng command design pattern ở trên trang short making đó là encapsulate a request as an object, thereby letting you parameterize clients with different requests, queue or log requests, and support undoable operations. Mình giải thích lại cái câu này cho các bạn hiểu ha. Đầu tiên đó là encapsulate a request as an object, có nghĩa là khi mà các bạn đưa ra một cái mệnh lệnh nào đó thì sẽ là có người gửi đi và người nhận lại, đúng không? Thì chúng ta sẽ gọi ở đây đó là sender hoặc là receiver, nhưng mà sender receiver thì nó giống như kiểu event, đúng không? Ở trong command thì mình sẽ gọi là commander và receiver ha. Mình cứ gọi tạm là như vậy đi. Cái encapsulate a request ở đây, cái request ở đây nó không phải là cái thằng commander, nó cũng không phải là cái thằng receiver, mà là cái lệnh mà nó gửi đi. Thì chúng ta sẽ cố gắng chúng ta encapsulate cái request đấy thành một cái object, sau đó là letting you parameterize clients with different requests. Một cái commander, ví dụ một cái commander như thế này, cái điều khiển này nó có thể nhận vào, ví dụ ở trên cái quạt này có một số những cái nút như sau là on, off, remote, các kiểu, thì tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nút. Thì cái parameterize dịch của tiếng Việt có nghĩa là tham số hóa một cái client, thì cái này chính là cái client của chúng ta, đó là cái commander. Thì khi nào chúng ta có thể tham số hóa, là tham số như thế nào? Đó chính là khi mà chúng ta đã encapsulate cái request, có nghĩa là encapsulate một cái lệnh từ cái nút này tới một cái receiver, có nghĩa là bấm cái nút là bật cái quạt, bấm cái nút là tắt cái quạt, thì cái lệnh đi từ đây tới cái receiver đó là chúng ta đã encapsulate thành một cái object, gọi tạm một cái tên, đó chính là turn on command. Khi mà chúng ta khởi tạo ra cái remote này thì chúng ta có thể parameterize cái turn on command đấy vào trong thằng này. Tại vì ví dụ như thằng này là cái nút on off này của nó phải có một cái giá trị gì đấy. Ở trong cái constructor của cái thằng remote này chúng ta có thể yêu cầu nó input một cái turn on command chẳng hạn. Thì đấy là cái việc mà chúng ta parameterize cái client, có nghĩa là chúng ta có thể pass cái object vào trong cái constructor của cái thằng này. Thứ ba đó chính là support undoable operation, có nghĩa là đối với lại tất cả những cái command là cái nút on lên trên kia, đúng không? Thì ví dụ như cái nút này là nút on, undo của nó có nghĩa là off. Đó là cái tính chất của command, có nghĩa là đối với mỗi cái thằng command ở trong command design pattern thì chúng ta sẽ đều có cái execute và cái undo. Có nghĩa là cái execute là cái thực hiện cái mệnh lệnh đấy, và cái undo chính là nó revert cái mệnh lệnh đấy lại. Chúng ta đang nói về cái command design pattern thì đầu tiên chúng ta phải có cái type của thằng command, đúng không? Thì cái type của thằng command đó chính là một cái interface I command. Mình sẽ không vẽ một cách quá là chi tiết về cái UML này nha. Mình chỉ muốn mô tả ra cho các bạn là cái cấu trúc của nó như thế nào thôi ha. Thì đầu tiên chúng ta sẽ có một cái đó là I command, đó là một cái interface ha. Field không cần, method thì chúng ta sẽ có hai cái method, execute, type không có, và return sẽ là void. Tiếp theo chúng ta sẽ có thêm một thằng đó là undo, type không có và cũng là void luôn. Đây là cái I command của chúng ta. Thì đó là cái bước đầu tiên của cái việc đó là chúng ta có một cái type cho cái request của chúng ta, thì chúng ta sẽ encapsulate lại thành một cái object nó có cái type như thế này. Tiếp theo đó là parameterize client. Thì đầu tiên chúng ta phải có cái client, đúng không? Client chính là thằng này, mình sẽ gọi nó là một cái commander ha. Nó sẽ có commander. Cái ví dụ rất là đơn giản đó là cái này chỉ có một cái nút là bật đèn và tắt đèn thôi, không có bất kỳ một cái nút nào nữa khác. Nó sẽ có một nút bật và một nút tắt riêng, nhưng mà nó vẫn sẽ có execute và undo. Để mà cái remote này nó có thể bật đèn và tắt đèn được thì có nghĩa là nó phải chứa được hai cái command, đúng không? Một cái command là bật đèn và hai là cái command tắt đèn. Và dựa vào mỗi cái nút đấy, khi mà mình nhấn cái nút mình có cái event button click, có nghĩa là mình bấm cái nút on thì mình sẽ execute cái command turn on, còn mình bấm cái nút off thì mình sẽ execute cái command turn off. Và khi mà để mà chúng ta có thể làm được như vậy, chúng ta sẽ phải có hai cái property ở trong cái object này, đó là turn on command và turn off command. Sau đấy là chúng ta sẽ có một cái constructor, xong rồi chúng ta pass hai cái đấy vào, xong rồi là chúng ta sẽ có hai cái function, đó là turn on button click event và turn off button click event, đúng không? Field đầu tiên chúng ta sẽ có một cái đó là turn on command, nhưng mà mình ở bên C# thì thằng này sẽ là private. Turn on command ở đây nó sẽ có cái type là I command. Sau đó chúng ta sẽ có thêm một cái là turn off command, cũng là một cái I command. Tiếp theo đó là cái function turn
on button click. Type cũng không có gì, type bên này thì là void, turn off button click cũng là void luôn. Này nó sẽ sử dụng thằng này đúng không? Mũi tên là mũi tên như thế này. Sau khi mà chúng ta đã có cái commander và có cái iCommand rồi thì chúng ta sẽ tạo ra cái command của chúng ta đúng không? Đầu tiên chúng ta sẽ có cái turn on command, sau đó là mình sẽ có thêm một cái là turn off command. Sau cả hai cái này nó sẽ lên thằng này, và cái mũi tên ở đây nó phải là mũi tên này, tại vì nó implement. Mình quay mất cái cách mà để vẽ mà để cho nó ra một cái mũi tên duy nhất rồi, quay nè, lâu ngày rồi. Ok, thì trong cái thằng turn on command và cái turn off command nó sẽ có những thứ gì? Đó chính là receiver. Chập nữa mình sẽ có cái class receiver sao ha? Bên này cũng tương tự như vậy. Dưới này thì mình sẽ có những cái function giống như thằng này đó. Tiếp theo chúng ta sẽ có một cái thằng đó là receiver, thì nó sẽ có những cái action turn on action. Cái type ở đây nó sẽ tùy vào cái đồ mà các bạn cần sử dụng, nên mình sẽ để như này nha, turn on action, và các bạn sẽ có thêm một cái đó là turn off action, và thằng này nó sẽ map lên hàng trên, không phải là implement. Xài này cho nhanh. Thì như vậy là các bạn đã có thể hình dung ra được là trong cái command design pattern của chúng ta nó sẽ có những thứ gì rồi đúng không? Khi mà chúng ta bước vào chúng ta code ấy, thì đầu tiên các bạn nên viết đó là cái interface iCommand. Sau đấy là các bạn viết cái commander, tại vì cái commander nó sẽ có cái construct, xong rồi là các bạn sẽ cần cái type iCommand để các bạn viết vào trong cái commander đấy, và nó sẽ quy định ra những cái command mà các bạn cần. Tiếp theo là các bạn sẽ đi implement cái command của các bạn, đó chính là turn on command và cái turn off command. Khi mà các bạn đang implement cái đó mà turn on và turn off ấy, thì các bạn sẽ phải tạo ra cái thằng receiver. Thì khi đấy là các bạn tạo ra receiver, xong rồi các bạn bỏ những cái action vào cho nó. Thì bây giờ chúng ta đến với phần code nhé. Ok, đầu tiên mình sẽ tạo ra cái thằng iCommand. Thì chúng ta sẽ có hai cái function, đầu tiên là void execute, tiếp theo đó chính là void undo. Tiếp theo là chúng ta sẽ tạo cái commander, nhưng mà commander mà chúng ta gọi là commander thì hơi kỳ đúng không? Thì bây giờ ví dụ như trường hợp của mình gọi là cái remote đi. Commander là cái remote ha. Và trong này nó sẽ có private read only iCommand. Chúng ta sẽ có cái turn on command và turn off command đúng không? Rồi ở đây chúng ta có thể generate constructor, rồi turn on command, turn off command. Tiếp theo chúng ta sẽ có những cái event về cái việc là button on click đúng không? Nhưng mà mình nói ở đây là cái event thôi, chứ mà bây giờ mình chỉ gọi là chúng ta chỉ tạo ra một số cái function để mà chúng ta có thể gọi đó ha. Void turn on button click, trong đấy chúng ta sẽ gọi là turn on command execute. Sau đấy là chúng ta sẽ có public void turn off button click là turn off command execute. Tiếp theo chúng ta sẽ qua cái thằng receiver. Có thể gọi cái thằng receiver của mình là cái fan đi, tại vì cái điều khiển này nó điều khiển cái quạt thì mình cứ gọi nó là cái quạt này ha, cái fan. Thì trong fan này chúng ta sẽ có những cái action public void là turn on. Trong chúng ta sẽ có public void turn off turn off. Vậy là xong commander, receiver, iCommand. Bây giờ chúng ta implement hai cái thằng command của chúng ta, đó là turn on command và turn off command. Implement thằng iCommand, implement interface. Trong đó là chúng ta sẽ phải có một cái thằng private fan, private read only fan. Rồi khi mà có fan rồi thì generate constructor ra. Sau đó là chỗ mà mình execute thì chúng ta sẽ gọi cái action của thằng fan. Ở chỗ này đó là execute của thằng turn on command thì chúng ta sẽ gọi turn on action của cái thằng fan. Còn ở dưới undo thì chúng ta sẽ gọi fan.turn off. Turn off thì chúng ta cũng sẽ làm tương tự thôi. Mình sẽ bmở này qua chỗ lại. Đây sẽ là turn off, và đây sẽ là turn on, và đây sẽ là turn off command. Vậy là chúng ta đã xong cái cục của chúng ta rồi. Bây giờ chúng ta có thể test được rồi ha. Rồi thì trong này chúng ta sẽ phải tạo ra một số thứ. Đầu tiên đó chính là chúng ta tạo ra cái thằng receiver, đó chính là cái thằng fan.
Thứ hai đó là nó tạo ra hai cái command. Thứ ba đó chính là chúng ta tạo ra một cái commander, bỏ hai cái command đấy vào, xong rồi chúng ta execute thử những cái event của cái thằng commander xem nó như thế nào. Fan new fan turn on command fan I command turn off command new turn off command fan. Quên, thằng này chưa implement cái thằng iCommand này. Bây giờ chúng ta sẽ có một cái thằng remote là bằng new remote. Trong này nó sẽ có một cái thằng turn on command và một thằng là turn off command. Và bây giờ mình sẽ thử remote chấm turn on, remote chấm turn off, thử đó. Chạy, mình không biết là các bạn có thấy được cái chữ này không, nhưng mà nó turn on xong rồi nó turn off. Đấy là cái code của thằng command design pattern. Hồi nãy thì mình có nói về cái undoable operations, nhưng mà mình muốn bổ sung thêm một chút, đó là ví dụ như cái command này nó cũng rất hữu dụng khi mà các bạn có một cái chuỗi những cái command mà các bạn muốn execute lần lượt. Ví dụ như các bạn bỏ vào trong một cái queue của request chẳng hạn, nó có thể execute từng thằng một. Thì cái việc mà undo của nó sẽ làm như thế nào? Đó chính là các bạn execute cái thằng đầu tiên ở trong queue, thì các bạn cầm cái thằng đấy, các bạn đút vào trong cái stack, thì các bạn cứ execute, các bạn đẩy vào stack, execute, các bạn đẩy vào stack. Thì khi mà các bạn muốn undo thì các bạn pop ra từ cái stack, xong rồi các bạn chạy cái hàm undo của cái command đấy là nó sẽ hoạt động được. Có nghĩa là các bạn có thể gói cái sự execute và cái sự undo của một cái tác vụ nào đấy vào trong một cái object command như vậy, và các bạn có thể đẩy vào cái queue, xong rồi là các bạn sử dụng stack để mà các bạn lưu trữ cái việc undo của tụi nó. Thì như vậy nó sẽ làm việc rất là hiệu quả ha. Ok, video này đến đây thôi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu mọi người thấy video này thì bấm like và share trong đất nhé. Nếu mọi người có bất kỳ câu hỏi gì thì hãy comment phía bên dưới hoặc nhắn tin vào fanpage Ông Dev Tư Tính để mình trả lời mọi người một cách nhanh nhất nhé. Nếu đây là lần đầu tiên mọi người đến với channel của mình thì hãy bấm nút subscribe và bấm cái chuông để nhận được những video mới nhất nhé. Ok, see you. Bye bye.